Cuộc đời thật biết trêu đùa với nàng yển Alethai. Khi là lợn thì bị hắt hủi ghẻ lạnh, lúc hóa thân thành cừu lại được yêu thương hết mực, còn thu hút mọi người kéo đến xin chụp hình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuộc đời không phải là chuyện cổ tích, và những con vật được nuôi trên nông trại là vì mục đích thực tế chứ không phải để đóng phim kỳ ảo. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy vậy, thần may mắn lâu lâu vẫn xuất hiện và lần này ngài đã gọi tên Alethai, một con yển ngụ tại Nông Trang, thành phố Durham, nước Anh. Nông trang này vốn do trường cao đẳng X Durham quản lý. Chuyện kể rằng vào một ngày nọ, mẹ lợn đã hạ sinh 7 con đê u huệ rồi bị thiếu sữa, thế là các sinh viên thực tập trên nông trại đành nhặt ra một đứa con bị ghẻ lạnh, con yển yếu ớt nhất cả đàn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Họ e rằng sinh linh bé bỏng này sẽ không thể sống nổi. Vậy nhưng 2 tuần sau, bé lợn trắng đen vẫn khỏe mạnh. Một nữ sinh viên thấy đáng yêu quá bèn đặt tên nó là Alethai. Đây là một cái tên dành cho con trai trong khi rõ ràng Alethai là một nàng yển. Sinh viên kia thật xứng đáng ăn trứng ngỗng, vì rất lâu sau khi Alethai trổ mã yêu kiều thì nữ sinh mới nhận ra sai lầm bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc ấy đã quá muộn để sửa chữa, tất cả mọi người trên nông trại đều đã quen với lợn Alethai, một con yển có lai cừu. Lợn Alethai từ cô gái nhà bên đã được gia đình cừu nhận nuôi. Việc đó bắt đầu từ những ngày buồn thui thủi trong chiếc chuồng trống trải. Alethai đã khản giọng gọi hàng xóm và được bầy cừu kế bên đáp lời. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một thời gian ngắn sau đó, bầy cừu thân thiện đã chấp nhận Alethai là em gái nuôi, cùng ăn cùng ngủ hết sức chan hòa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự việc trên được các sinh viên chú ý và báo cáo cho giảng viên kiêm người quản lý nông trại. Cô kết thúc giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vị giáo sư 49 tuổi yêu cầu không ai được can thiệp, hãy tiếp tục cho Alethai tá túc bên cạnh anh chị nuôi của mình để quan sát thêm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà không ngờ, Alethai ngày càng có biểu hiện bất thường như xếp hàng gặm rơm cùng với anh em cừu trắng, đi ngủ cũng có nhau, nếu không sẽ kêu gào cả đêm làm náo loạn nông trại. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có một số thức ăn mà con yển nào cũng táp, vậy nhưng Alethai thì kiên quyết từ chối vì bầy cừu xung quanh nó không làm thế. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù không sinh cùng một loài nhưng nguyện sống trong một đàn mặc trú cừu như kiểu. Ý kiến gì em tôi, bọn tôi đã không lên tiếng thì chớ sau cùng, giáo sư kết luận. Bé lợn này là một con cừu, chuyển, loài, trang, species. Nó muốn trở thành một con cừu và sẽ sống tiếp cuộc đời như một con cừu. Về phía mình, bầy cừu cũng chấp nhận nó làm em gái nuôi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều lần chúng tôi thử tách Alethai ra riêng nhưng nó cứ chạy về gia đình lông trắng của mình. Nó cũng không có kỹ năng sinh tồn của lợn mà dần học hỏi tập tính của loài cừu. Khi cảm thấy không thể làm thêm điều gì nữa, chúng tôi thả bầy cừu với lợn Alethai ra một cánh đồng rộng lớn, rồi nhìn thấy bọn chúng hợp về với nhau. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khoảnh khắc đó tôi đã biết, bọn chúng thuộc về nhau vật hợp theo loài nhưng lợn Alethai hợp với bầy cừu. Tiếng lành đồn xa, Alethai trở nên nổi tiếng khắp Durham, cái đó xuất hiện trên mạng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhiều phụ huynh đã đưa con nhỏ tới để gặp gỡ Alethai và bầy cừu. Họ còn chụp nhiều bức ảnh đáng yêu trên nông trại vì rất dễ bắt gặp khoảnh khắc Alethai quây quần âu yếm với anh chị em cừu trắng của mình. Alethai là một cái tên ngẫu nhiên bị đặt sai cho con lợn nhưng giờ là một cái tên nổi tiếng nhất vùng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel.
Mọi người kéo đến đây đông ngoài sức tưởng tượng, giảng viên kết cho biết. Trong cộng đồng mạng ở Anh, Aletair còn được gọi là cô lợn hóa cừu của nông trại 2 giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Biệt danh ấy lấy cảm hứng từ nhân vật chính trong quyển sách thiếu nhi của tác giả Dickens, Mít, vào năm 1995 đã được chuyển thể thành bộ phim nổi tiếng BAB The Six Pig, chú heo trăng cừu. Phim BABE được nhiều bạn nhỏ yêu thích, trường hợp này của Aletair thì ngược lại, phải gọi là bầy cừu trăng heo mới đúng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cư dân mạng hy vọng rằng nếu bộ phim này có bấm máy thì nhất định phải mời nàng Yến Aletair đóng vai chính. Theo Daily Mail, bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Việt